Sau đây tôi xin giới thiệu cho các bạn là trong các cái dòng iPhone hoặc là các cái dòng smartphone hiện thời, nó có những cái chức năng coi như là rất là hữu ích. Hôm nay tôi giới thiệu cho một chức năng là gọi khẩn cấp. Trong một chiếc iPhone thế này, khi mình đi trên đường hoặc là mình đi làm việc riêng ở đâu đó, chẳng may mà bị tai nạn hoặc là bị một vấn đề nào đó bất trắc mình không thể sử dụng mở khóa được, thì cái chức năng này nó rất là tốt đối với mình hoặc là đối với người xung quanh, người ta sẽ hỗ trợ về vấn đề sức khỏe cho mình. Điện thoại đang khóa không thể nào làm được. Như vậy thì muốn có được cái chức năng để mà làm việc này thì các bạn mở máy lên và đồng thời bước vào về phần cài đặt của danh bạ. Các bạn vào, đầu tiên là vào danh bạ, tìm đến thí dụ một người nào đó, ông Bình Mỹ Thuật đây chẳng hạn, bây giờ ông này thì ta dưới phần dưới nhấn vào liên hệ khẩn cấp. Trước tiên ta cài đặt trước đã. Ông đó là gì, chẳng hạn là bạn bè, để mình lấy là bạn bè, ghi vào bạn bè. Như vậy là đã xong. Như vậy trên điện thoại nó có cái dấu điểm đỏ này là đã có được cái cuộc gọi khẩn cấp. Khi bất trắc không còn mở khóa, người ta vẫn vào danh bạ mình được, mà gọi được một số danh bạ mà mình đã cài sẵn. Trong tư thế điện thoại đang khóa như vậy thì mình sử dụng chức năng, có nghĩa là bấm nút bên phải này, nút này nha, đúng này, bấm 5 lần, 1 2 3 4 5 đó. Đó, các bạn thấy khi mà gọi khẩn cấp, cuộc gọi khẩn cấp đã thực hiện. Và trong này có các mục cảnh sát 113 này, cứu hỏa 114 này và cứu thương 115. Người ta chỉ cần chỉ vào đó là gọi tới nơi mình cần thiết. Và điểm thứ hai, sau khi cuộc gọi này mà gọi không thành công hoặc là gọi chưa được thì các bạn tắt cái này đi. Và bên cạnh này nó có một cái bàn phím khóa, chỉ nhấn vào chữ khẩn cấp. Cái này bên trái có chữ khẩn cấp, nhấn vào khẩn cấp. Như vậy thì trong phần khẩn cấp này nó có thêm một cái ID y tế bên dưới này là ID y tế. Thay vì mình phải nhập số điện thoại, mình chỉ nhấn vào ID y tế. Rồi, như vậy sẽ liệt kê tất cả những cái mà mình đã liệt kê, mình chọn ở trong. Tôi nói ví dụ bây giờ cái Bình Mỹ Thuật vừa rồi tôi đã chọn, thì người ta chỉ cần nhấn vào đó, hoặc là trong đó có những cái danh bạ bà con anh em bạn bè người thân con gái chẳng hạn, thì chính những cái đó là người ta gọi giúp cho mình. Đó là điều rất là hữu ích. Mong các bạn lưu ý và làm theo giống như vậy, thì sau này nếu có sự bất trắc gì thì mình cũng có thể sử dụng một chiếc điện thoại khóa nhưng mà vẫn sử dụng tốt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.